Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi rời ra Nguyên Thành, Hàn Lập bay thẳng về hướng Nguyên Vũ Quốc, nhưng mới được nửa ngày, hắn đột ngột dừng lại, quay đầu nhìn về một phía xa, hai mắt híp lại. Cùng lúc đó, cách xa hơn 200 dặm, nhóm người Ngự Linh Tông cũng dừng đội quang. Hạng Vân Chi và Liễu Ngọc liếc nhìn nhau, vẻ mặt vô cùng nghiêm trọng. Thấy vậy, một tên thuộc hạ liền nghi vấn hỏi: "Hai vị sư thúc, chẳng lẽ xảy ra chuyện gì không ổn?" Mới vừa rồi, chúng ta cảm ứng được vị trí của đối phương, nhưng Linh Anh đột nhiên dừng lại, không biết là có phải đã phát hiện ra tung tích của chúng ta hay không. Nên biết, công pháp của hai người không thể bị phát hiện, trừ khi đối phương có tu vi Nguyên Anh hậu kỳ. Giữa lúc mọi người còn đang hoang mang, Hạng Vân Chi sau khi bắt quyết cảm ứng bỗng kinh hãi nói: "Không ổn, vị trí Linh Anh đang di chuyển bay về hướng chúng ta." Tin tức này khiến cả nhóm hết sức kinh hãi. Hạng Vân Chi vội phóng người lên rồi hốt hoảng nói: "Chạy mau, quyết không thể đụng thủ cùng người này. Ta nhớ kỹ, phân đàn Lam Châu Quỷ Linh Môn được thiết lập tại vùng phụ cận, mấy người chúng ta bây giờ chạy tới đó mượn trận pháp nơi đó mà tự bảo vệ mình." Nghe vậy, cả 6 người lập tức thi triển linh hợp quyết, hợp nhất pháp lực, hóa thành một đạo hoàng quang phá không bỏ chạy với tốc độ cực nhanh. Về phía Hàn Lập, thân thức của hắn nhờ đại diện quyết đã mạnh đến mức có thể cảm ứng đại khái động tĩnh trong vòng 200-300 dặm. Hắn phát hiện một luồng linh lực cổ quái quấn quanh mình và ngay lập tức tỏa thần thức ra tra xét. Quả nhiên, phát hiện một nhóm tu sĩ ở xa đang bám theo. Dù chưa rõ là ai, nhưng Hàn Lập đã động sát tâm, quyết định diệt trừ hậu họa và lập tức đổi hướng, toàn lực bay về phía họ. Cuộc rượt đuổi bắt đầu, dù nhóm 6 người đã dùng bí thuật tăng tốc, nhưng khoảng cách vẫn bị rút ngắn nhanh chóng. Lúc này đây, Liễu Ngọc cảm ứng được tốc độ của Hàn Lập thì mặt tái nhợt, nàng biết rằng họ không thể chạy thoát. Đúng lúc tuyệt vọng, Hạng Vân Chi phát hiện một đội tu sĩ Quỷ Linh Môn ở phía trước. Vậy là cả nhóm vội bay tới, hy vọng có thể được trợ giúp. Đội tu sĩ Quỷ Linh Môn thấy nhóm Ngự Linh Tông bay tới thì lập tức tản ra đề phòng. Một người trong đó đã nhận ra Hạng Vân Chi và Liễu Ngọc. Đó là một tu sĩ họ Tuân, đệ tử của Toái Hồn Chân Nhân. Tuy nhiên, thái độ của nhóm Quỷ Linh Môn không hề thân thiện. Thấy cả đám đang hốt hoảng, nữ tu sĩ họ Lâm lên tiếng hỏi với vẻ bất thiện: "Hai vị sư muội Ngự Linh Tông, vì sao không đợi tại Nguyên Vũ Quốc mà phải âm thầm tiến vào Việt Quốc? Chẳng lẽ khinh thị Quỷ Linh Môn chúng ta như vậy ư?" Nghe một lời này, Liễu Ngọc vội giải thích: "Lâm sư tỷ có chút hiểu lầm rồi, ta cùng Hạng sư tỷ lần này đến Việt Quốc là phụng mệnh gia sư, cũng bởi vì chuyện khẩn cấp, không được chậm trễ, cho nên không kịp thông chi với quý môn." Tuy nhiên đúng lúc này, tu sĩ họ Tuân bỗng ngắt lời, hắn lạnh lùng nói: "Mặc kệ hai vị sư muội vì sao phải đến Việt Quốc, Tuân mộ cũng không muốn đa sự. Ta bây giờ chỉ muốn hỏi một câu, hai vị vài ngày trước có đi qua Thái Nhạc Sơn Mạch lấy vật gì ở đấy không?" Câu hỏi này khiến Hạng Vân Chi và Liễu Ngọc có chút chột dạ, dù họ không hề đến đó. Suy nghĩ một lát, Liễu Ngọc lên tiếng đáp: "Thái Nhạc Sơn thì tỉ muội chúng ta thực không có đi qua, nhưng chúng ta dò xét được ở khoảng cách ngoài trăm dặm có một gã tu sĩ đã lưu lại Thái Nhạc Sơn. Tuân sư huynh, chẳng lẽ lại tìm người này?" Một tu sĩ Quỷ Linh Môn cười khẩy nói: "Cách xa hơn trăm dặm ư? Liễu sư muội không phải là đang ăn nói bừa bãi sao?" Tu sĩ họ Tuân không để tâm, hắn trầm ngâm một lát rồi lên tiếng: "Lục sư đệ chúng ta cùng một số môn nhân tại Thái Nhạc Sơn mạch bị sát hại. Nếu Liễu sư muội nhận thức được từ xa người từng dừng chân tại Thái Nhạc Sơn, không bằng chúng ta cùng đối chấp một phen." Dứt lời, nhóm Quỷ Linh Môn tiến lên, vây lấy nhóm Ngự Linh Tông, ý định một lời không hợp sẽ lập tức động thủ. Ngay tại thời điểm căng thẳng cực độ, một cỗ thần thức cường đại lạnh như băng đột ngột từ trên trời giáng xuống, bao phủ toàn bộ mọi người. Cảm nhận được uy áp kinh khủng này, một tu sĩ kinh hãi thốt lên: "Là tu sĩ Nguyên Anh kỳ." Nghe vậy, gã họ Tuân dù giận dữ nhưng biết tình thế nguy cấp bèn trầm giọng ra lệnh: "Lập tức chia nhau ra đào tẩu, có thể chạy được người nào tốt người ấy." Lời vừa dứt, tất cả tu sĩ của cả hai môn phái tan tác như ong vỡ tổ, mỗi người chọn một hướng bỏ chạy, không ai dám nảy sinh một tia ý định chống cự. Tích tắc sau, Hàn Lập đuổi tới nơi, thấy cảnh tượng này thì nhíu mày, cảm thấy có chút khó giải quyết. Hắn hít sâu một hơi, sau lưng hiện ra đôi cánh bạc phong lôi xí, lôi quang lóe lên, lôi độn thuật trong nháy mắt đã vượt qua nhiều dặm. Mục tiêu đầu tiên là nữ phụ nhân Quỷ Linh Môn có độ tốc nhanh nhất, dù ả tự tin với thuật phong hỏa chi độ của mình, nhưng chưa kịp đắc ý bao lâu, tiếng sấm đã vang lên bên tai. Ngân quang lóe lên, Hàn Lập đã xuất hiện ngay phía trước, phụ thân kinh hãi chỉ kịp hét lên một tiếng: "Tiền bối, tha mạng!" Thế nhưng Hàn Lập đã vươn tay, 5 đạo kiếm khí bắn ra, phá tan lớp phòng ngự và kết liễu mạng sống của ả. Sau khi lấy túi trữ vật, hắn thở dài lẩm bẩm nói: "Nếu ta không lấy mạng ngươi thì chỉ sợ đến phiên ma đạo Nguyên Anh kỳ lão quái vật sẽ tìm ta tính sổ." Tiếp đó, Hàn Lập thả ra phệ kim trùng, lệnh cho chúng biến thành các thanh phi kiếm ba màu đuổi theo các tu sĩ trúc cơ kỳ, còn bản thân thì đi xử lý những tu sĩ kết đan còn lại. Mục tiêu tiếp theo của hắn chính là gã họ Tuân. Tên gai hỏa này trong lòng còn đang cho rằng mình bị nhóm Ngự Linh Tông gây vạ lây thì đột nhiên tiếng sấm vang lên bên cạnh. Thanh quang chợt lóe, một thanh cự kiếm do thanh trúc phong vân kiếm hóa thành đã xuyên qua lớp hộ thân, đâm thẳng về phía mi tâm của gã. Trong khi đó, Hạng Vân Chi đang cưỡi linh cầm bỏ chạy, tay cầm một cái đĩa ngọc màu lục, trên mặt đĩa có 7-8 điểm sáng màu đỏ đại diện cho sinh mạng của những người đồng hành. Bất chợt, một điểm sáng lấp lóe rồi biến mất. Hạng Vân Chi cắn môi, mặt lộ vẻ lo âu. Một lát sau, lại có thêm 2 điểm hồng cũng biến mất.
Cuối cùng, sắc mặt nàng đại biến khi thấy 4 điểm sáng đại diện cho 4 đệ tử trúc cơ kỳ gần như cùng lúc phụt tắt. Nhìn trên đĩa ngọc, giờ chỉ còn 2 điểm sáng le lói, nàng lẩm bẩm nói: "Trừ ta cùng Liệu sư muội thì 4 gã trúc cơ kỳ đệ tử gần như cùng một lúc gặp độc thủ, chẳng lẽ người này có phân thân thuật hay là có thần thông gì khác khó tin? Xem ra hay là ta đã quá coi thường thần thông của lão quái Nguyên Anh kỳ này rồi." Liệu rằng hai mỹ nhân của Quỷ Linh Tông có thể chạy thoát được dưới tay Hàn Lập hay không? Câu trả lời sẽ có trong tập sau các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.